Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món nấm kim châm thịt bằm sốt cay kiểu Hàn. Món này nhanh gọn mà vô cùng bắt cơm luôn. Nấm kim châm có vị ngọt tự nhiên, ăn kèm sốt thơm cay đặc trưng kiểu Hàn vô cùng hấp dẫn. Công thức này mình đã làm bớt cay để các bạn ăn cay trung bình vẫn có thể dùng. Món này ăn không hay ăn kèm với mì, cơm đều rất là bắt. Nào chúng ta cùng làm ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu. Tỏi thì mình đập dập và băm nhuyễn nè. Hành lá mình cắt nhỏ để lát nữa mình nêm vào sau cùng, trang trí và thêm vị cho món ăn ha. Hôm nay thì mình dùng 2 bịch nấm kim châm. Nấm này rất là dễ tìm mua ở các chợ truyền thống cũng như trong các siêu thị Việt Nam. Ở Mỹ thì mình mua ở chợ Việt Nam hoặc chợ Hàn, chợ Hoa đều có nha các bạn. Trước tiên thì mình cắt gốc nấm đi. Sau đó đặt ngang và xẻ dọc nấm ra thành từng lát dày như thế này. Tách lớp và các bạn lưu ý là xếp theo đúng chiều để nấm vẫn gọn gàng và không bị rối ha các bạn. Làm như vậy vừa giúp món ăn đẹp mắt hơn, vừa tiện khi ăn nữa đó các bạn. Sau khi cắt xong thì mình đem đi rửa cho sạch và để ráo nước ha. Nhớ là rửa nhẹ tay từng lớp để nấm mình đừng có rối nha các bạn. Chuẩn bị một cái chảo, cho vào một chút dầu. Đợi dầu nóng thì mình cho tỏi vào phi thơm. Sau đó thì mình cho thịt bằm vào. Mình sử dụng 150g thịt bằm. Các bạn dùng thịt nạc dăm xay hoặc là thịt có một chút mỡ để món ăn mình được béo thơm hơn nha. Ai ăn chay thì mình có thể bỏ qua thịt ha. Cho thêm một chút nước để thịt không bị khô. Dùng muỗng mình vừa đảo đều, vừa dầm cho thịt rời ra ha các bạn. Nêm vào đây nửa muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu. Đảo đều cho thịt thấm gia vị. Sau đó thì mình xào cho đến khi thịt cạn hết nước và săn lại như thế này là được. Mình tắt bếp luôn. Tiếp theo thì mình đi pha sốt. Cho vào đây một muỗng canh tương ớt Hàn Quốc. Tương ớt này có nhiều cấp độ cay, giúp cho món ăn có mùi thơm và màu đỏ đặc trưng ngon lắm. Tương này người Hàn hay sử dụng trong nhiều món như là kim chi, tteokbokki. Tiếp theo mình cho vào 2 muỗng canh tương ớt thường nha. Vì tương ớt Hàn Quốc nó quá cay đó, nên mình sử dụng thêm tương ớt thường để nước sốt vẫn có độ sánh đặc mà không bị cay quá nha các bạn. Thêm vào 1 muỗng canh đường, 2 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng cà phê nước tương, 1 muỗng cà phê dầu mè cho thơm nè, và nửa muỗng cà phê tiêu. Cuối cùng thì mình cho thêm 4 muỗng canh nước và khuấy đều lên cho các gia vị tan vào với nhau ha. Bây giờ thì mình đi xào nấm nữa là xong nè. Bắt chảo lên bếp và cho vào đây một chút dầu. Trải đều trên chảo nha. Đợi cho dầu nóng một chút thì mình cho nấm vào áp chảo cho nấm mềm hai mặt. Trở đều và mình đợi cho nấm chín. Tiếp đó thì mình rưới đều sốt vừa pha lúc nãy lên mặt nấm nè. Dùng muỗng dàn đều ra theo chiều xuôi của nấm, tránh nấm bị rối nha các bạn. Múc nước sốt trong chảo chan đều lên nấm. Để lửa dưới trung bình và mình rim cho nấm ngấm đều gia vị ha. Mình vừa rưới vừa chan sốt và mình rim trong khoảng 3 phút. Nếu bạn nào thích nhiều sốt hơn thì mình có thể cho thêm nước nha. Như thế này là được rồi nè. Mình tắt bếp và cho nấm ra đĩa. Các bạn xếp theo cùng chiều cho đẹp và dễ ăn. Lúc này trong chảo còn nước sốt, mình cho thịt bằm lúc nãy vào.
đảo đều. Đun sôi lên một chút. Bây giờ thì mình tắt bếp và nhanh tay rưới chậu nước sốt thịt bằm này lên nấm nha. Trải dài trên nấm như thế này ha, hấp dẫn lắm các bạn ơi. Rắc thêm chút hành lá. Và xếp thêm một ít ớt cắt lát nữa là dùng thôi. Vậy là mình đã hoàn thành xong món nấm kim châm sốt cay với thịt bằm rồi đó các bạn. Rất nhanh cho một món ăn ngon, vừa hấp dẫn vừa giàu dinh dưỡng cho bữa cơm gia đình. Món này mình có thể ăn kèm với mì hoặc cơm đều hấp dẫn. Đĩa nấm đều tăm tắp có màu đỏ rực bắt mắt, nấm dai giòn và có vị ngọt đặc trưng. Thịt bằm thấm vị, có chút mỡ béo thơm, mùi thơm của tương ớt Hàn Quốc cùng với vị cay cay the the nhẹ rất là kích thích vị giác luôn. Chúc các bạn làm thành công với món ăn này nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm. Nhớ bấm đăng ký và biểu tượng cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.